Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phạt học. Đây là series Hành trình sau hơi thở cuối. Tập 4. Quá trình chết, thân tận, tâm hiện. Trong tập trước, trung âm đã được nhìn như một giai đoạn trung gian, nơi tâm không còn thân xác nương tựa và mọi trải nghiệm trở nên mạnh mẽ hơn. Trung âm không phải là một nơi chọn cố định, mà là một trạng thái của tâm. Để hiểu sâu hơn điều đó, tập này sẽ quay lại khoảnh khắc quan trọng nhất. Quá trình chết, khi thân dần tan rã và tâm bắt đầu hiện rõ. Khi con người nói về cái chết, phần lớn chỉ nghĩ đến khoảnh khắc cuối cùng. Hơi thở dừng lại, tim ngừng đập, thân thể bất động. Nhưng trong Phật Pháp Tây Tạng, cái chết không phải là một khoảnh khắc, mà là một tiến trình. Geshe Georges Dreyfus, một học giả Phật Pháp Tây Tạng, đồng thời là tu sĩ đã trải qua nhiều năm đào luyện trong hệ thống tu viện truyền thống, nhấn mạnh rằng nếu chỉ nhìn cái chết như một điểm kết thúc sinh học thì sẽ bỏ lỡ phần quan trọng nhất của trải nghiệm này. Ông từng nói một cách rất rõ ràng, trong Phật Pháp Tây Tạng, chết không xảy ra ngay lập tức. Nó diễn ra theo từng giai đoạn, và chính các giai đoạn đó mới là điều mà người tu tập cần hiểu. Theo Phật Pháp Tây Tạng, quá trình chết gắn liền với sự tan rã dần dần của thân và tâm. Không phải mọi thứ biến mất cùng lúc, mỗi phần có trật tự riêng của nó. Truyền thống này nói đến ngũ đại, đất, nước, lửa, gió và thực. Đây không phải là 5 yếu tố vật lý đơn thuần, mà là cách mô tả những chức năng cơ bản của thân thể và tâm thức. Khi cái chết đến gần, các yếu tố này bắt đầu tan rã theo một trình tự nhất định. Giai đoạn đầu tiên thường là khi địa đại suy yếu. Thân thể trở nên nặng nề, khó cử động. Người hấp hối có thể cảm thấy như bị đè xuống, không còn giữ được sức lực quen thuộc. Tiếp đó là thủy đại. Các chất lỏng trong cơ thể mất cân bằng. Miệng khô, cổ họng rát, cảm giác dễ chịu quen thuộc biến mất. Rồi đến hoa đại. Nhiệt độ cơ thể giảm dần. Sự sống ấm áp từng nuôi dưỡng thân xác bắt đầu rút lui. Cuối cùng là phong đại. Hơi thở trở nên ngắt quãng, yếu dần. Geshe Georges Dreyfus giải thích rằng, mỗi giai đoạn tan rã của thân đều đi kèm với những biến đổi rất cụ thể trong tâm. Đây không phải là lý thuyết trừu tượng, mà là kết quả của sự quan sát tinh tế qua nhiều thế hệ hành giả. Một điều quan trọng mà ông nhấn mạnh là, chết sinh học chưa phải là chết hoàn toàn. Khi hơi thở đã ngừng, tim đã dừng đạp, nhưng trong Phật Pháp Tây Tạng, quá trình chết chưa kết thúc. Những tầng tâm sâu hơn vẫn đang tiếp tục hoạt động. Geshe Georges Dreyfus từng nói một câu khiến nhiều người phải dừng lại suy nghĩ. Có một khoảng thời gian mà thân đã chết, nhưng tâm vẫn chưa rời đi. Chính khoảng thời gian này khiến Phật Pháp Tây Tạng đặc biệt cẩn trọng với khoảnh khắc sau khi chết. Người ta tránh làm xáo trộn thân thể, tránh gây chấn động, bởi vì tâm vẫn còn đang trải qua những biến chuyển rất tinh tế. Khi các yếu tố thô tan rã, những lớp tâm gắn với giác quan, ký ức và phản xạ dần lắng xuống. Những suy nghĩ quen thuộc, những câu chuyện về tôi và đời tôi bắt đầu mở đi. Và chính lúc này, theo Phật Pháp Tây Tạng, một trạng thái đặc biệt xuất hiện. Ánh sáng trong suốt. Geshe Georges Dreyfus mô tả rằng đây không phải là ánh sáng theo nghĩa vật lý, cũng không phải là hình ảnh để nhìn thấy bằng mắt. Nó là một trạng thái tâm rất tinh tế, rất trong, rất tinh, nhưng cũng rất dễ bị bỏ lỡ. Ông nói đại ý rằng, trạng thái này luôn có mặt, nhưng khi còn sống, nó bị che phủ bởi hoạt động thô của tâm. Chỉ khi những lớp che phủ ấy tan đi, ánh sáng trong suốt mới tự nhiên hiển lộ. Đối với người chưa từng tu tập, khoảnh khắc này đến rời đi rất nhanh. Nó giống như một cái chớp mắt của nhận thức. Chưa kịp nhận ra thì đã bị cuốn sang giai đoạn khác. Nhưng với người đã quen thiền quán, đã từng tiếp xúc với những tầng tâm sâu khi còn sống, đây là một khoảnh khắc cực kỳ quan trọng. Geshe Georges Dreyfus cho rằng, lý do mạt Pháp Tây Tạng dành nhiều thời gian để nói về cái chết là vì chính lúc này, điều mà hành giả tìm kiếm suốt đời lại xuất hiện một cách tự nhiên nhất.
không cần tạo ra. Không cần gắng sức, chỉ cần nhận ra. Từ góc nhìn này, cái chết không còn là kẻ thù. Nó trở thành một cơ hội rất hiếm, nhưng cũng giống như mọi cơ hội khác, nó không tự động mang lại kết quả. Nếu không có sự chuẩn bị, khoảnh khắc ấy trôi qua như mọi thứ khoảnh khắc khác trong đời. Phật Pháp Tây Tạng không dạy con người cho đến lúc chết mỗi từ. Ngược lại, toàn bộ sự tu tập khi còn sống chính là để làm quen với những trạng thái sẽ xuất hiện lúc chết. Thiền định không phải để trốn khỏi đời sống, mà để khi mọi thứ tan rã, tâm không hoàn toàn lạc lối. Georges Dreyfus cũng nhấn mạnh rằng không nên lý tưởng hóa cái chết. Đối với phần lớn con người, đây vẫn là một tiến trình khó khăn, có thể kèm theo sợ hãi, bối rối và bám chấp. Phật Pháp Tây Tạng không phủ nhận điều đó, nhưng nó cho rằng hiểu trước sẽ giúp giảm bớt hoảng loạn. Khi biết rằng thân sẽ tan rã như vậy, tâm sẽ biến đổi như vậy, con người không còn bị bất ngờ hoàn toàn. Tập này của hành trình sau hơi thở cuối chỉ nhằm làm rõ một điều cốt lõi. Cái chết là một tiến trình có trật tự, không phải một cú rơi vào hư vô. Thân tận đề những lớp thô của tâm lắng xuống, và khi những lớp ấy lắng xuống, một trạng thái rất sâu của tâm tự nhiên hiện ra. Việc có nhận ra hay không phụ thuộc vào cách con người đã sống, đã quen với tâm mình đến mức nào. Ở tập tiếp theo, hành trình sẽ đi sâu hơn vào một câu hỏi then chốt. Vì sao mật pháp Tây Tạng xem cái chết là cơ hội giác ngộ? Để trả lời câu hỏi đó, cần hiểu cách Phật Pháp nhìn mối quan hệ giữa tu tập khi còn sống và khoảnh khắc cuối cùng của đời người. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.